萧炎成功从黄泉石碑处获得了妖圣的经验，横空出世，凭借自创的佛怒轮回，一举强大的雷云黑魔雷，在只身硬扛下，关系着联盟能否成功建立。Thời gian qua đi, không lâu sau, từ nơi Tiêu Viêm đang ngồi, một luồng hào quang màu tím hồng xuất phát từ trái tim, lan tỏa khắp các bộ phận thân thể. Ngay sau đó, không gian xung quanh dao động dữ dội, một lốc xoáy năng lượng khổng lồ đột nhiên phóng thẳng lên trời cao. Biến động này lập tức thu hút sự chú ý của toàn bộ tộc nhân Thái Hư Cổ Long. Tử Nghiên, Tiểu Y Tiên, Thanh Lân và Yêu Minh nhanh chóng có mặt. Trước sự lo lắng của mọi người, Tử Nghiên khẳng định Tiêu Viêm đang trong quá trình đột phá lên nhị tinh đấu thánh. Còn phía Tiêu Viêm, lốc xoáy năng lượng mỗi lúc một đậm đặc, ngưng tụ thành những giọt chất lỏng lơ lửng, rồi hóa thành một vùng xoáy nước khổng lồ. Đúng lúc này, Tiêu Viêm mở mắt, từ đó bắn ra hai đạo hào quang đỏ vàng, khiến tộc nhân Cổ Long tộc kinh ngạc khi cảm nhận được huyết mạch Long Hoàng. Đến đây, Tiêu Viêm mới đứng dậy, anh ấy cảm nhận được cường độ thân thể của mình hiện tại đã không thua kém gì tộc Thái Hư Cổ Long. Xong xuôi, Tiêu Viêm nhanh chóng tiến lại gần mọi người. Thấy anh ấy, tất cả đều khẽ nở một nụ cười vô cùng tươi tắn. Ngay khi hỏi một vài thông tin, Tiêu Viêm mới biết trong lúc mình bế quan, Dược Lão đã gửi thông điệp khẩn cấp yêu cầu hắn trở về. Theo thông tin mà ông để lại cho anh ấy, Dược Lão nói Tịnh Liên yêu hỏa sắp xuất thế và Hồn Điện đã bắt đầu có động thái tranh đoạt. Biết được hành động lần này của Hồn Điện, Tiêu Viêm lập tức quyết định xuất phát trở về Tinh Vật Các ngay trong ngày để chuẩn bị cho kế hoạch đoạt yêu hỏa. Nghe tin Tiêu Viêm chuẩn bị trở về Trung Châu, Tử Nghiên lập tức đề nghị đi cùng để báo đáp ơn giúp đỡ của hắn. Dù Tiêu Viêm lo lắng cho tình hình Đông Long đảo, nhưng Tử Nghiên khẳng định các Long Vương khác đã tàn phế, Việt tộc đã có trưởng lão lo liệu. Đến đây, Tiêu Viêm đành phải đồng ý vì biết rằng sự hỗ trợ từ một cường giả từ tinh đấu thánh như Tử Nghiên sẽ tăng khả năng thành công trước Hồn Điện. Trước khi đi, Tiêu Viêm nhìn Yêu Minh nói: "Yêu Minh tộc trưởng, lần này trở về, mong người hỗ trợ Thải Lân nhiều hơn một chút. Về phần đám người Thiên Yêu Hoàng, trước hết hãy thả Cửu Phượng, còn hai gã đấu thánh thì để sau tránh hậu họa." Nghe vậy, Yêu Minh gật đầu rồi chắp tay với Tiêu Viêm vui vẻ đáp: "Một khi đã vậy, ta xin chúc Tiêu Viêm huynh đệ thuận buồm xuôi gió." Thế Tiêu Viêm gật đầu, hắn khẽ vung tay, không gian ở bên cạnh liền bị xé rách thành một thông đạo. Tất cả mọi người nhanh chóng đi vào. Không lâu sau, vừa khi ra ngoài, Tử Nghiên đã tức giận nói: "Rốt cuộc cũng rời khỏi Long đảo, thật không hiểu nổi tại sao lúc trước những người này lại di chuyển đến cái nơi quái đản đó. Đi thôi, nơi này đã ở trong phạm vi thế lực của liên minh, hẳn là chúng ta sẽ rất nhanh về đến Tinh Vật Các." Dứt lời, Tiêu Viêm liền vung tay lên, dẫn đầu đoàn người bay vút về phía Tinh Vật Các. Trên đường bay về Tinh Vật Các, Tiêu Viêm nhận thấy nhiều thành thị dưới trướng Liên minh Thiên Phủ bị đổ nát do đại chiến. Bây giờ, anh ấy mới nhận ra tình hình Trung Châu đang cực kỳ căng thẳng. Cũng trong lúc đó, tại đại điện Tinh Vật Các, Dược Lão, Hỏa Vân Lão Tổ và Đan Tháp Tại Trưởng Lão đang họp với sắc mặt âm trầm. Bây giờ, mọi người đang thảo luận về việc thành thị của Liên minh bị tấn công, nhiều luyện dược sư bị mất tích bí ẩn. Nguyên nhân của việc này chắc chắn là do Hồn Điện đứng sau giật dây, khiến danh tiếng Liên minh bị ảnh hưởng. Đến đây, Dược Lão đưa ra quyết định táo bạo nói: "Chúng ta sẽ để gậy ông đập lưng ông, chủ động tấn công vào các phân điện của Hồn Điện." Nghe vậy, mọi người cũng khẽ nhăn mặt. Đúng lúc cuộc thảo luận đang gay gắt, Tiêu Viêm cùng đồng đội bất ngờ xuất hiện. Thấy Tiêu Viêm, Đại trưởng lão Đan Tháp thậm chí phải thốt lên nói: "Tốc độ tu luyện của ngươi rõ ràng là muốn làm cho lão phu xấu hổ rồi." Nghe vậy, Tiêu Viêm chỉ cười nhẹ. Thế nhưng, Dược Lão và các vị lão tổ cảm nhận được áp lực kinh khủng từ cô gái đi cùng Tiêu Viêm thì lại nhìn chằm chằm. Thế, Tử Nghiên khẽ sợ hãi mà thu mình lại, đứng sau lưng Tiêu Viêm. Đến đây, Tiêu Viêm mới giới thiệu Tử Nghiên với tư cách là Long Hoàng của tộc Thái Hư Cổ Long, người sẽ hỗ trợ liên minh trong cuộc chiến sắp tới. Lời Tiêu Viêm vừa dứt, thông tin này khiến các cường giả có mặt vô cùng sửng sốt. Trong mắt những cường giả như Hỏa Vân Lão Tổ hay Đại trưởng lão Đan Tháp, Thái Hư Cổ Long là chủng tộc huyền thoại, ngang hàng với cổ tộc và hồn tộc. Thậm chí, Dược Lão dù là bậc tiền bối cũng phải trịnh trọng hành lễ, khiến Tử Nghiên có chút lúng túng vì nàng luôn xem ông như người thân. Tiếp theo, sau khi chào hỏi xong, Dược Lão lập tức đi vào chính sự. Ông tiết lộ cơ cấu tổ chức của Hồn Điện, gồm 24 điện sát điện và cấp cao hơn là Bắc Đầu Điện. Mục tiêu tấn công lần này được xác định là Nhân Điện, nơi quản lý của Đại Thiên Tôn và Nhị Thiên Tôn. Nghe vậy, Tiêu Viêm chủ động đề nghị dẫn đầu cuộc tấn công. Hỏa Vân Lão Tổ và Đại trưởng lão Đan Tháp ở lại trấn thủ liên minh. Với sự góp mặt của Tử Nghiên cùng Dược Lão, Tiêu Viêm hoàn toàn tự tin có thể đối đầu với các cường giả cấp cao của Hồn Điện. Bởi vậy, sau một hồi thảo luận, rốt cuộc thì Thiên Phủ liên minh đã chốt kế hoạch. Trước ngày xuất chinh, Tiêu Viêm gặp riêng Dược Lão và đưa cho ông một bình ngọc chứa tinh huyết của cường giả bán bộ đấu đế. Dù Dược Lão ngần ngại về sự chân quý của nó, nhưng Tiêu Viêm đã thuyết phục ông luyện hóa để tăng cường thực lực cho trận chiến sắp tới. Đáp lại, Dược Lão sau một hồi do dự cũng nhận lấy nó từ tay Tiêu Viêm. Cứ thế, hai thầy trò nói thêm vài chuyện rồi mới rời đi. Không lâu sau, chỉ thấy Dược Lão đã bế quan tu luyện để tiến hành luyện hóa và hấp thu tinh huyết của Hoàng Tuyền Yêu Thánh. Chỉ thấy giờ khắc đó, Dược Lão ngồi yên lặng tại chỗ,
Quanh người ông, từng luồng năng lượng không ngừng dâng lên. Để rồi rốt cuộc, sau một đoạn thời gian tu luyện, từ nơi ông đang ngồi, một luồng năng lượng khổng lồ bất chợt bạo phát. Sau đó, một luồng ánh sáng màu bạc phóng lên xuyên thủng trời cao. Dị tượng này khiến Huyền Y đứng từ xa cũng phải khẽ nhíu mày. Thế nhưng, thấy người mình thích thầm chính thức đột phá đấu thánh, Di Huyền lại có chút lo lắng, bởi vì hành trình tiếp theo của Dược lão sẽ chẳng dễ dàng. Cứ thế không lâu sau, nhóm người Tiêu Viêm lặng lẽ rời khỏi tinh vật các, tiến thẳng đến Táng Thi Sơn mạch, một vùng đất tử khí bao trùm. Trên đường đi, Dược lão chỉ ra nơi không gian vặn vẹo phía trước, nơi có một cánh cổng u ám kia, chính là cửa ngõ vào nhân điện. Đến đây, Tử Nghiêm vẫy tay áo, tạo ra một lồng giam không gian khổng lồ, bao vây toàn bộ khu vực, ngăn chặn bất cứ ai đào thoát hoặc phát tín hiệu cầu cứu. Thấy mọi người đã chuẩn bị đầy đủ, Tiêu Viêm ngẩng đầu với ánh mắt đầy sát khí quát: "Tiến vào, không lưu lại bất cứ kẻ nào." Dứt lời, Tiêu Viêm dẫn đầu toàn đội lao lên, trên khuôn mặt hiện sát khí lạnh giá, trong đầu thầm lẩm bẩm nói: "Hồn điện, sau 10 mấy năm mới trả thù, có tính là muộn quá không?" Thanh âm vừa dứt, chỉ thấy Tiêu Viêm thân hình đã lao vút đi. Chớp mắt, ngay khi một đám hộ pháp hồn điện định rời đi để huyết tẩy các thành thị của Liên minh Thiên Phủ, không gian xung quanh chúng đột ngột đóng băng và sụp đổ, xóa sổ toàn bộ toán người này trong nháy mắt. Nhóm Tiêu Viêm bước ra từ lỗ hổng không gian, hàng loạt bóng đen từ trong cự điện lao ra, tấn công, nhưng đều bị biển lửa của Tiêu Viêm thiêu rụi chỉ trong vài nhịp thở. Trước sự kinh động của hồn điện, Tiêu Viêm bước tới giữa không trung, tiếng cười như sấm rền. Chỉ nắm nhẹ tay, không gian bị bóp nát, hơn 10 thiên tôn của hồn điện nổ tung, linh hồn cũng tan vỡ hoàn toàn. Trong đống đổ nát đó, Tiêu Viêm phát hiện ra một gương mặt cũ, đó là Mộ Cốt lão nhân, kẻ từng nhiều lần truy sát mình. Lần này gặp lại, Mộ Cốt vô cùng sợ hãi khi nhận ra tiểu bối năm nào giờ đã là một đấu thánh thực sự. Đến đây, Tiêu Viêm không chút nể nang, trực tiếp dùng lực hút xuất hải tâm diễm ra khỏi cơ thể Mộ Cốt lão nhân. Thế nhưng ngay sau đó, từ trong điện, bất ngờ một sợi xích đen khổng lồ lao ra, tấn công để ngăn cản. Đáng tiếc, chỉ một cái vung tay, Tiêu Viêm đã đánh bay nó bắn ngược lại và sầm vào cung điện. Đến đây, không còn ai cứu được mình, mất đi dị hỏa và bị trọng thương. Mộ Cốt lão nhân định tự bạo, nhưng Tiêu Viêm lạnh lùng vắt tay, lão già kia liền trở về với cát bụi. Tiếp theo không chút ngại ngần, Tiêu Viêm thản nhiên nuốt hải tâm diễm mà không do dự. Thế nhưng cũng ngay lập tức, Hốt U thánh giả hiện thân, lão giận dữ quát tháo, nhưng Tiêu Viêm hoàn toàn ngó lơ một kẻ chỉ có thực lực bán thánh. Lạnh lùng, Tiêu Viêm nhìn thẳng vào sâu trong cung điện đen kịt, giọng ra quát: "Vị đại thiên tôn kia, đừng trốn tránh nữa, Tiêu Viêm ta quyết định huyết tẩy nơi này rồi." Đáp lại lời thách thức, một luồng khói đen dày đặc bùng phát, từ trong đó, một nhân ảnh gầy gò như bộ xương khô, mang theo khí tức âm trầm và cổ xưa, chậm rãi bước ra. Ngay sau đó, chỉ thấy bàn tay tinh kia khẽ động, tử khí từ người đám hộ pháp hồn địa vừa bỏ mạng bay lên. Chớp mắt sau, tất cả đã bay đến người đại thiên tôn và bị hắn hấp thu toàn bộ. Nhất thời, nó như tẩm bổ cho hắn, làm đôi mắt càng trở nên dữ tợn hơn. Thấy hắn như vậy, Tiêu Viêm cùng Dược lão cũng khẽ nhăn mặt. Và liệu rằng tiếp theo, tập 185 sẽ đại chiến kinh khủng thế nào? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.